9 giờ 30 phút sáng 13 tháng 10 năm 1973, bến đò Hiệp Đức, Quảng Nam, trinh sát tiểu đoàn 74 Quảng Nam Đà Nẵng, Vũ Trọng Tân. Bài thơ Khóc Bạn. Còn vọng bên tai tiếng lợi cười, ơi người đồng chí của tôi ơi, xa nhau không ngờ ôi dòng thác, còn lại mình tôi lệ tuôn rơi. Củi gạo bên sông đứng lặng im, vẫn chờ vẫn đợi mong bạn lại, mà sao không lại bạn đi mãi, để cho tôi khóc lòng bâng khuâng. Đồi bờ Hiệp Đức thu bồn đó, mưa lũ dâng tràn giữ bạn tôi. Tôi đi tìm bạn lòng thương nhớ, nhớ mãi nụ cười trốn đầy vơi. 20 tuổi trẻ đời dâu bể, giặt rào tình bạn đẹp tình yêu, tương lai ước hẹn nhiều mơ ước, nắng vàng vụt tắt hoa tàn rơi. Bạn kể tôi nghe chuyện cuộc đời, hẹn ngày thống nhất sẽ về chơi, vui nhau trong tiệm cà phê ấy, dưới ánh neon nở nụ cười. Có thể nào tin bạn đã đi, khổ đau bầu bạn nhớ thương nhiều, những chiều u uất mây trắng núi, bồi hồi nhớ bóng bạn ra đi.